Rồi, hello anh em nha. Hôm nay á, mình giới thiệu cho các bạn nè, có dòng mẫu hot nhất luôn đó. Máy hàng mini HBC. HBC là màu cũ đây nha các bạn. Này mẫu mới này. Mẫu mới này. Wow, mẫu mới này nó có nhiều ưu điểm lắm đó. Các bạn muốn hàng xách từ 2 ly đến 3 ly 2 ha. Nó sẽ có thông số hướng dẫn cho các bạn luôn. Đặc biệt với cái dòng máy hàng này á là có kèm theo cái hộp nè, hộp nhựa, bộ dây hàng, bộ dây mát. Máy nè, máy rất là nhỏ gọn luôn nha các bạn, rất tiện lợi đó. Và đặc biệt là máy đây để mình găm điện vô cho các bạn xem nha. Đó, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Đây nút on off sau nha các bạn ha, on off sau, bật lên. Đây mình sẽ giới thiệu sơ qua cho các bạn tìm hiểu rõ về thông tin của máy nha các bạn nha. Máy này rất ok, nói chung rất là nhiều tiện ích luôn đó, nhỏ gọn nè, tiện lợi nè. Đó. Và máy này đây các bạn nhìn vào các bạn thấy rất là nhiều nút, nhưng mà chức năng á thì nó đơn giản thôi. Đây current á là cái ampere á, là tối đa ha, 200 ampere nha. Đây ARC nè, đó các bạn nhấn vào nút bên phải bên trái ha, thì dòng hàng nó sẽ chuyển về ARC đó. Còn máy có chức năng đặc biệt, máy có chức năng chống giật nha. Đây nè, VRD là chống giật nha các bạn nhấn vào nút bên trái nha, nhấn vào hai cái để chuyển qua chế độ on. Đây, bây giờ ta chuyển qua chế độ on là ta vặn cái nút này để chuyển về chế độ on cho các bạn nha. Và phía bên phải nó sẽ thể hiện là que 2 ly, 2 ly rưỡi và 3.2. Này là để chúng ta sử dụng que hàng 2 ly, 2 rưỡi hoặc 3.2 ly ha. Đó giờ máy thông minh chưa? Đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn nha. Ta sẽ bấm nút phía bên phải nha. Đó. Thì dòng hàng nó sẽ của máy nó sẽ đưa về số là 108, là để khi chúng ta hàng những que hàng mà 2 ly đó. Còn khi chúng ta đưa về chế độ là 2.5 đó, 3.2 thì lên là 145 ly, 145 ampere ha. Thấy chưa? Và đặc biệt của máy này á là có thêm chức năng hàng tít nha các bạn. Tít đây, nhưng mà tít là tít sung luôn đó. Là máy có thể tự điều chỉnh dòng hàng nè. Đó, ta sẽ hướng dẫn cho các bạn nha, để các bạn chuyển qua chế độ tích nè. Ta giữ phím, khi nháy á, ta bấm một cái nữa thì máy sẽ đưa về chế độ tích. Khi mình kích hoạt vào hàng tích á, thì máy sẽ tự động điều chỉnh điều chỉnh chức năng hàng tích các bạn ha. Ampere này nó sẽ nhảy ha. Bây giờ ta điều chỉnh cơ nè, ta có thể nâng lên tới mức là 200 ha, giảm xuống ha. Thấy chưa? Các bạn thấy máy nhỏ nhưng mà có vỏ nha, rất là tiện lợi luôn. Ok, tích hợp rất là nhiều chức năng. Mình dùng gia đình thì ok rồi. Đây các bạn cứ tham khảo ha.
cứ cần gì hỗ trợ cái gì, tư vấn thêm những chức năng của máy, các bạn cứ alo cho mình nha. Alo cho mình có trên số hotline hoặc đặt hàng. Hàng bên mình có ship hàng toàn quốc nha các bạn, ship hàng toàn quốc. Máy rất là nhỏ gọn, chỉ bằng một gang tay thôi. Cái này mình có thể bỏ vào cốp xe máy, mình có thể đi công trình hay mình đi đâu cũng được. Rồi, bạn tham khảo nha, cần hỗ trợ gì cứ báo mình ha. Xin chào các bạn.